quý vị. Sau nhiều tháng tăng trưởng tốt bất chấp lạm phát, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đã chững lại trong tháng 10 năm 2022. Giá trị xuất khẩu trong tháng này chỉ tăng 4% so với cùng kỳ năm 2021, đạt hơn 76 triệu đô, mức tăng thấp nhất kể từ đầu năm tới nay. Tính lũy kế 10 tháng đầu năm 2022, kim ngạch xuất khẩu cá ngừ đạt hơn 884 triệu đô, tăng 49% so với cùng kỳ. Mặc dù kim ngạch xuất khẩu cá ngừ vẫn tăng, nhưng tín hiệu tại các thị trường không còn được tích cực như nửa đầu năm. Lạm phát gia tăng đang làm giảm sức mua tại các thị trường, nhất là tại các thị trường như Mỹ, Bỉ, Israel, Ai Cập và thậm chí tại các thị trường vốn có lợi thế về thuế quan như các nước tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương (CPTPP) hoặc các nước có lợi thế về địa lý như châu Á. Cụ thể là xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ đang giảm gần 6% trong tháng 10, xuống còn gần 31 triệu đô, trong khi sau khi đặt đỉnh vào tháng 4, thì giá trị xuất khẩu sang thị trường này đã giảm liên tục qua từng tháng cho tới nay. Lạm phát tại Mỹ đã giảm, tuy nhiên vẫn ở mức cao trong vòng 40 năm qua, do đó giá thực phẩm ở thị trường này vẫn đắt đỏ, vì thế đã kìm hãm sức mua của thị trường này trong những tháng cuối năm. Trong khi đó, thì xuất khẩu sang EU trong tháng 10 đã đạt mức cao nhất kể từ đầu năm đến nay, đạt gần 19 triệu đô, tăng 22% so với tháng 10 năm 2021. Giá trị xuất khẩu sang khối thị trường này trong 3 tháng trở lại đây đang tăng trưởng liên tục. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, thì xuất khẩu cá ngừ sang Bỉ sau khi tăng mạnh trong tháng 9 thì đã giảm 13% trong tháng 10. Trong khi đó thì xuất khẩu sang Tây Ban Nha và Bỉ vẫn tiếp tục tăng. Việc giới chức ngân hàng Trung ương châu Âu phát tín hiệu cứng rắn về chính sách tiền tệ đã giúp đồng euro tăng giá trở lại, làm tăng sức mua của ngành cá ngừ châu Âu. Việc này đã khiến cho cá ngừ đóng hộp và loi cá ngừ nhập khẩu từ các nước vào EU trở nên rẻ hơn. Hiện tại thì các nhà nhập khẩu cá ngừ EU đang tiến hành ký các hợp đồng cho đơn hàng sẽ được giao vào đầu năm 2023 để được hưởng miễn thuế theo hạn ngạch thuế quan tự trị ATQ. Trong tháng 10 thì xuất khẩu sang các thị trường nhỏ vốn được coi là tiềm năng trong những năm gần đây như Mexico, Philippines, Chile, Ai Cập đều bị giảm so với cùng kỳ. Thị trường đáng chú ý nhất trong tháng 10 là Thái Lan vẫn tiếp tục duy trì đà tăng trưởng cao, tăng 120% so với cùng kỳ. Thái Lan tiếp tục là thị trường nhập khẩu cá ngừ đơn lẻ lớn thứ 6 của Việt Nam trong 10 tháng đầu năm nay. Mặc dù thì đang ở những tháng cuối năm, nhưng với tình hình lạm phát tại các nước như hiện nay thì xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam khó có thể giữ được đà tăng trưởng tốt. Tuy nhiên thì xuất khẩu cá ngừ Việt Nam đến cuối năm vẫn sẽ cán đích 1 tỷ đô. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.